Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với các khối u mô mềm. And I will focus the role of imaging study a little bit about sonography, which is ultrasound, and is commonly used for soft tissue, superficial soft tissue mass, and will tell you the MRI of soft tissue mass. Nội dung của bài hôm nay chúng ta tập trung vào hai trò các kỹ thuật hình ảnh và hình ảnh siêu âm của các cái khối u nông và hình ảnh các từ các khối u mô mềm. And just to review you a little bit about ultrasound anatomy, you will have the myth, anything below the fascia, muscle, and cortical bone, which is comparable to MRI of the myth, subcutaneous tissue, fascia will be covered here, and muscle and bone. Nhưng mà một vài hình về không phải hoặc giải phẫu gì để như siêu âm thì có thể có đầu tiên là xương bì, đây là fascia, đây là mạc, cân mạc ở đây, toàn bộ khu vực này là cơ, đây là màng xương. Tương tự với cầu vùng tư, cái vùng mặt phẳng trị nhiều này thì là mở, giải khoảng cách giữa cơ, giảm trị nhiều. Đây thì là có cái fascia, tức là cái màng của cơ này. Okay, and to show you that they have superficial fascia and deep fascia. Deep fascia is the fascia that integrated with the muscle. Ở đây chúng ta học phân tách cả hai cái lớp về màng, tức là màng đông, thì thấy màng đông là tiếp xúc với cái lớp thường bì mở ở phía trên, và cái màng sâu thì là cái lớp bọc của cơ tiếp giáp với cơ phía dưới. The fascia is very important because we consider that anything superficial to the fascia is the superficial mass. Anything below the deep fascia is deep mass. And for superficial mass, benign is much more than malignant. For deep mass, malignant is much more than benign. Vì chúng ta phân biệt hai cái lớp màng nông màng sâu này rất là quan trọng. Các cái tổn thương mà nằm trong mô mở thì nông cũng so với màng nông ở đây, khu vực này trở lên thì đa số là tổn thương lành tính. Còn các tổn thương nằm khu vực sâu, vì dưới của màng sâu thì thường là ác tính. Okay, and for imaging study, I recommend you if you found the deep mass, deep soft tissue mass, we should start with radiograph because it can detect bone lesion that may present like soft tissue mass. And also you can see the ossification or calcification like in this case, which is outside is ossificam. For MRI, we supposed to use for soft tissue mass because we can see tumor characteristic and also evaluate for location and extension, which is useful for treatment. Như vậy nói về vai trò các kỹ thuật hình ảnh thì đối với các cái tổn thương ở sâu thì bắt buộc chúng ta phải có X-quang thường quy trước. Mục đích của X-quang thường quy là để phát hiện các tổn thương xương, phát hiện thêm cái ossification tức là vôi hóa, rồi là cố hóa và các cái thành phần bên trong của khối u. Ví dụ trong trường hợp này chúng thấy đây là một bệnh nhân 48 tuổi có cái viêm xương cổ khóa, viêm cơ cổ khóa này. Còn cộng hưởng tư sẽ tiếp thêm các cái thông tin để phân loại các cái tính chất bên trong của khối u về vị trí và cái mức độ lan rộng của khối u. Okay. And this is the example of how we use ultrasound for superficial mass. The man has the mass over here, and this we can tell that this is whether it's pseudo tumor or tumor, because this one is tenosynovitis or flexor tendon sheath. You can see the mass with tendon inside. Đây là một ví dụ về vai trò của kỹ thuật hình ảnh ở các tổn thương đông. Đây là chỉ dùng siêu âm trước. Thì một bệnh nhân có cái khối ở ngoài vùng cổ tay thì sau kiểm tra siêu âm mục đích là để xem từ đây là u giả, u thật và loại u gì. Thì sau kiểm tra siêu âm thì có thể rất là rõ đây chỉ là một cái viêm bao bọc dịch của cái gân duỗi thôi. Okay, and I want to show this as ultrasound can tell you whether it's tumor or pseudo tumor. There's a list of them, but I don't want you to remember all this. But I would say that there's two things. On tumor side is lipoma, and on pseudo tumor side there are epidermolysis. These two has characteristics, and there's a common problem in our practice. Về mặt thực hành thì siêu âm là các phương tiện đầu tay để chúng ta khảo sát cái tổn thương mô mềm, cho nên cả hai nhóm là u thật và u giả. Thì một cái list các cái tổn thương liên quan đây rất là nhiều, chúng ta phải nhớ đến, nhưng mà đại diện tiêu biểu của cái nhóm u thật hay gặp nhất là lipoma, u mỡ, và cái nhóm giả u tức là các cái nang thường vi. Okay, and this is the example of lipoma that you can have isoechoic mass in the striation pattern inside. Is compressible, and sometimes it can be echogenic mass, well circumscribed, and this can be well capsulated. Một loại u rất hay gặp trên thực tế là u mỡ. Các thấy u mỡ thì là một cái khối phương là đồng âm với cái mô mỡ xung quanh, nhưng mà nó có các cái striation tức là các cái dải tan đông dập như này đây.
đè xẹp được. Đôi khi cái u mỡ này nó có tăng hơn một chút và có cái vỏ bao. Okay, and then this is the mass, which is on MRI. You can see this mass similar to the fat, surrounding fat is the painless mass in the bottom. So this is supposed to be benign lipoma. Thế nên là trong nguồn tư, thế nên các chị thấy đây là một cái khối có tín hiệu mỡ và tăng tín hiệu lên một cung với cái tín hiệu của cái mô mỡ xung quanh. Đây là một tổn thương này không đau, là mỡ của mô mỡ vùng mông và đây là điển hình của một cái u mỡ lành tính. Okay. Even is a big mass, sometimes you can see some abnormal signal inside. This is an example of fat necrosis that have area that looks funny on ultrasound like this, or area like this, or area like this. But anyway, the big mass will be fat in majority, and this is benign lipoma. Một ví dụ khác thì thấy một cái khối mỡ rất là lớn ở thành cầu nguồn tư như này, thì bên trong nó có nhiều các cái cấu tín hiệu trên cầu nguồn tư khác nhau, cũng như là tương ứng với các cái siêu âm nó khác nhau. Đây là các cái vùng hoại tử mỡ, thì đấy thì hoại tử thì có thể là nó tín hiệu là hỗn hợp như này, hoặc là trống âm, hoặc là giảm âm như này, thì đấy cũng là những các những hình ảnh điển hình của một cái u mỡ lành tính. Okay, and this is another thing that I want to show you is epidermolysis. There be other names, but misnomer is sebaceous cyst. Is can caused by squamous cell metaplasia or is downward growing of epidermal cells when you associate that with trauma. The wall is squamous cell and the content inside will have keratin, proteins or cholesterol or lipids. Như vậy ở cái nhóm dạ u thì điển hình nhất vẫn là về các cái nang thường bì. Về mặt thuật ngữ thì nó có rất nhiều các cái thuật ngữ liên quan, ví dụ như là nang vui thường bì hay là nang biểu bì, hay thậm chí chúng ta hay gọi nhầm cho cái gọi là nang tuyến bã. Mặc dù đây không liên quan như tuyến bã cả, nhưng ta hay gọi nhầm như thế này. Thì về nguyên nhân đó là các cái loạn sản và biến đổi của các cái vòng vảy ở cái giữa mô trụ, và sau đó thì nó tắc cái tắc các cái hạt follicle, tức là các cái nang lông, nang tóc. Và về thành phần cấu tạo bằng mô hình học ấy, thì cái thành của các cái nang này là các cái tế bào vảy và xơ, còn cái thành phần bên trong của nó tức là keratin, protein, cholesterol và lipid. Okay, and this is an example of epidermolysis that's circumscribed, mostly oval shape, mostly heterogeneous, and they have posterior acoustic enhancement. Thế nên là siêu âm chúng ta thấy điển hình là một cái khối khá là tròn, giới hạn rõ, các kiểu oval hay oval như này. Đại đa số trường hợp thì nó sẽ hồi âm không đông nhất, giảm âm ở bên trong có các cái rất nhiều cái hốc dịch, rồi tín hiệu nó luôn nhung do phần cấu trúc bã đó mà. Và vì là cấu trúc nang nên sẽ có cái tăng âm sau và bỏng bên hai bên. Okay. And this sometimes it can be very homogeneous, and this called pseudotestis appearance. Đôi khi các cái nang thường vi sẽ có cấu trúc tương đối đông âm và chúng ta hay có thể gọi là hình dạng tinh hoàn. And this is how to compare the real testis and epidermolysis in the guy who have palpable body mass. Đây là trạng tinh hoàn thật, đây là cái epidermolysis, cái nang thường vi mà cấu trúc nó cũng tương tự tinh hoàn. Okay, and this is the pattern of epidermolysis that a little bit heterogeneous, but you have bright signal inside. Đây là một cái nang thường vi mà khá là đông nhất về hình ảnh siêu âm. Mình thấy bên trong nó có cả cái độ sáng, cái độ tăng gốc như này. And this is another pattern that have an echoic fouliform area. Một kiểu nang siêu âm khác tức là các cái fouliform, tức là nang nhăn lông hình nhũ như đây, các cái dạng âm này như cái các sợi lông bên trong. And this is to compare that the dark red is the cystic line is space that lack of keratin, while the echogenic area is the keratin aggregation. Về mặt mô hình học thì khi mà các chị thấy các cái vùng dạng trống ống, các cái ổ trống ống như này chính là các cái ổ, các cái khoáng ở bên trong này không có keratin. Thì còn các cái độ mà tăng âm đây chính là các cái vùng tụ tập của keratin, và đậm đặc keratin. Okay, and this when the epidermolysis had rupture, you may see the dermal extrusion and it's flattened and the margin is irregular. Trong trường hợp đây là vỡ cái nang thường bì, thấy là bắt đầu nó vỡ, nó thông ra ở ngoài nang giá, cái viền cái bờ của nó thì không còn liên tục. And I move forward to MRI, and I want to tell you that MRI is very helpful because they can characterize the region and compare the region with the pathological findings
always it can help you to evaluate the extension and for treatment planning. There are 4 types of tumor that you can tell based on the MRI signal intensity and tell you correlated with the pathology. Về thành cầu vườn tư thì vườn tư có 2 cái chức năng vai trò chính. Thứ nhất là phân loại về tổn thương. Thì việc phân loại dựa vào nặng cầu vườn tư thì đôi khi nó rất là tương quan và giải của mình luôn. Và thứ hai là đánh giá cái mức độ lan rộng và lập kế hoạch điều trị. Thì có 4 cái tổn thương chính trên cầu vườn tư mà chúng ta có thể phân biệt được như vào nặng, tức là các tổn thương liên quan đến u, liên quan đến mô mỡ, u thần kinh, dị dạng mạch máu và các ấu xơ. Okay, this is the, I don't want you to remember all of this, but I will tell you that this is a classification based on the WHO classification. And just to show you that for like big tumor, that anything that contains adipocytes, we categorize like benign, intermediate, and malignant. The benign, you have seen a lot of ultrasound of lipoma. There's the intermediate group that has a typical lipomatous tumor or well-differentiated liposarcoma, and the list of benign of malignant lesion. Đây là cái bảng phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới 2020 về các khối u mà có chứa tế bào mỡ. Thì anh thấy là phân có 3 nhóm: lành tính, trung gian và ác tính. Thì trong cái nhóm lành tính đại diện tiêu biểu của nó là lymphoma u mỡ lành tính hoặc là u nguyên bào mỡ. Thì trong cái nhóm gọi là trung gian thì lại có cái liposarcoma biến hóa tốt, và cái nhóm ác tính tức là liposarcoma kém biến hóa hoặc là các cái liposarcoma đa hình. Đây là một cái ví dụ của cái lymphoma rất là điển hình lành tính. Anh chỉ thấy là cái một là tăng tín hiệu rất là đông nhất, xóa mỡ hoàn toàn, và cái một có cái đôi thì không cầm thuốc. And this is to show you that this area corresponding to the pure fat cell on pathology. Nhưng mà hình ảnh này nó rất là tương quan với hình ảnh của mình. Thì thấy là khối u mỡ hoàn toàn rất là đông nhất. Cái này thì trên dạng của mình đây là các cái tế bào mỡ. And this is the example of deep lipoma. Even is in deep area, but it's still lipoma when the size is small and have no solid non-fat component. So this one is T1 that shows is the signal intensity similar to the fat, and this is a fat suppression that have similar signal like a fat. Đây là một cái u mỡ nằm ở một u mỡ sâu. Thì mặc dù là nằm sâu như vậy nhưng mà tín hiệu nó thì cũng rất là điển hình. Anh chị thấy đây là tăng tín hiệu khá đông nhất trên T1 và tương quan với là tương tự với là cái mô mỡ ở dưới da. Bên này cũng vậy, các đô phản xạ xóa mỡ. Anh chị thấy là nó giảm tín hiệu hoàn toàn tương tự với cái mô mỡ dưới da. And fat infiltration may be, lipoma can be infiltrative. This is the example of lipoma that infiltrated in the posterior paraspinal muscle. This is the normal muscle, and this is the lipoma that infiltrated in the muscle. The signal intensity comparable to fat or T1 and on fat suppression. Thì đây là các cái nhóm u mỡ mặc dù lành tính nhưng mà nó có thể thâm nhập vào cái mô cơ. Đây là một cái ví dụ ở cái cơ cẳng sống. Anh chị thấy là cơ cẳng sống bình thường và tín hiệu là giảm tín hiệu lên T2 đây. Thì đây là cái mô mỡ tăng tín hiệu lên T2 và nó thâm nhập vào cái mô cơ cẳng sống, và tín hiệu lên T1 cũng như là T2 phản xạ thì hoàn toàn tương tự với cái mô mỡ dưới da. And this is the well-differentiated liposarcoma or atypical lipomatous tumor, which is the intermediate grade of them. So you can see the area like non-fat area like this. Ở đây là cái hoa là chọn là liposarcoma biến hóa tốt, thì không phải là cái nhóm u mỡ mà không điển hình. Đây là ở cái nhóm trung gian, cái phân độ của u. Thì đến T1 anh chị thấy là cái khối tín hiệu của mỡ, mà đến T2 chúng thấy có cá đô, có tổng một phần ở trên cái cá đô xóa mỡ. Okay, and this is the pathology that's corresponding to this one. You have fat cell, and this is the non-fat cell, which is the atypical lipomatous cell. Nhưng về mặt dạng của bệnh thì có cái hỗn hợp giữa cái tế bào mỡ bình thường và các tế bào mỡ không điển hình sẽ kể vào cái khối u này. Okay, this is the example of malignant type. When you have de-differentiated, which means you have area that is fat, and non-fat. Như đây là ví dụ điển hình của liposarcoma và cái nhóm ác tính. Thì thấy là trong một cái khối u này có hỗn hợp, đây là cái vùng mỡ bình thường trên T1 cano phá sát nó xóa hoàn toàn. Và đây là cái vùng mà không phải là tế bào mỡ bình thường, đây là làm thuốc.
So this is the cell type that is you have fat area corresponding to this area, and this is a non-fat area which is malignant area. Nhưng mà khi mà đối chiếu dạng của bệnh, đây là cái vùng cảm nhận tế bào mỡ bình thường, tương ứng với cái vùng mỡ này đã xóa hoàn toàn cái một phát giác. Và đây là cái vùng tế bào mỡ không bình thường, tương ứng với vùng này. Oh, sorry. Okay, another type of malignant cell. This is a myxoid liposarcoma. This area is bright, which represents the high water content. So this is myxoid area, but it's not the fluid because you can see enhancement in the post-contrast study. Một ví dụ khác của cái nhóm kháng tính, tức là cái myxoid, tức là nhầy, liposarcoma nó nhầy. Thì trên T1 chúng ta thấy không thấy rõ lắm, nhưng mà trên stia thì chúng ta thấy là cái tăng tín hiệu vì có chứa dịch, nhưng mà thật ra không phải là dịch hoàn toàn. Đây là tổ chức nhầy, trên gado thì là nó làm thuốc. Okay. And this is why we cannot see fat because the whole thing is myxoid. This is the pattern of myxoid on pathology. We can only sell a lipoblastic cell over here, which is malignant. Như vậy đến tình trạng của bệnh thì đây không phải là tế bào mỡ mà cả cái tế bào myxoid, tức là tế bào thể tích nhầy, kiểu như này. Okay, but sometimes you can see a hint of liposarcoma because you can see fat area on T1 is dark also similar to fat and is suppressed on post-contrast study with fat suppression. Đôi khi chúng ta thấy có một vài dấu hiệu gợi ý về cái liposarcoma, cái khối như này, thì như thế đây là tín hiệu tăng tín hiệu trên T1 của mỡ, trên stia là xóa cả, và trên T1 gado mà có xóa mỡ, đây là khoảng ngầm thuốc. Cái khối này nó vẫn giữ nguyên tín hiệu ngầm, nhưng mà cái khối xung quanh nó này có mỡ. Okay, I want to show this. This is our practice. You don't have to remember this because it depends on the resource and the team that you work together. But I just want to show you that I want to emphasize that the location, whether it's superficial, it's retroperitoneal or deep, is important. And whenever you have something that is not right, which means the size is big, I recommend it's more than 3 centimeters, risk of post-surgical morbidity, or have non-fat component, or have the septum that's bigger than 2 millimeters. You need to discuss with pathology, surgery, and then find the appropriate way to treat the patient. Thì đây là một cái tạm gọi là một cái guideline về hướng dẫn thực hành thì thật ra đây là tại trung tâm của cô thì thật ra chúng ta không cần phải nhớ cái này, nhưng mà có thể cái đấy chúng ta phân biệt ra 3 cái nhóm, tức là tổn thương đông, tổn thương sau phức mạc và tổn thương sâu. Thì ở đối với các cái tổn thương mà có nguy cơ, ví dụ như là kích thước trên 3 cm, có nguy cơ phẫu thuật hay là không có thành phần mỡ hoặc là bắt với dày trên 2 mm, thì đây là các tổn thương thuộc là có nguy cơ cao thì nên hội chẩn nam chuyên khoa. Okay, and the next thing will be nerve sheath tumor, which can be benign and malignant, and benign lesion will be schwannoma and neurofibroma. Nhóm tiếp theo tức là nhóm các cái u sợi thần kinh, u vỏ bao thần kinh, nerve sheath tumor. Thế này có hai nhóm lành tính và ác tính. Thì nhóm lành tính và hai nhóm là schwannoma và neurofibroma. Okay. And there's a size that I will show you one by one. This represents the peripheral nerve sheath tumor. Như vậy là các cái dấu hiệu của cái nerve sheath tumor ngoài vi sẽ có 4 dấu hiệu như này, chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu từng dấu hiệu một. The first sign is entering an existing nerve. The nerve enter the mass and it exits the mass. Dấu hiệu này chúng ta rất là quen thuộc, đó là dấu hiệu đi vào và đi ra của sợi thần kinh. Chúng ta thấy đây là có cái sợi thần kinh ở đây và cái khối này nó sợi thần kinh đi vào cái khối và đi ra từ khối. And this is the split fat side when the nerve go through the fat that's splitting, and this is the mass. Dấu hiệu thứ hai là split tức là tách cả cái lớp mỡ ra. Thì cái khối này nó nằm ở sợi thần kinh, nó nằm ở giữa cái mô mỡ, cho nên là khi mà nằm đây thì nó được tách hai cái lớp mỡ ra hai bên, cái khối nằm ở giữa. And this is the target side and fascicular side. When you can see fascicle inside the mass, or the mass which has central target. Ở đây là hai cái dấu hiệu, tức là fascicular bản dịch là cái vỏ sợi. Thì các anh chị thấy vì bản thân nó là cái u thần kinh, cho nên bên trong nó sẽ khởi cái vỏ sợi thần kinh. Đây là cả cái tổn thương tăng tín hiệu trên T2 xóa mỡ. Thì bên trong cả cái lỗ giảm tín hiệu nhỏ này thì là cả cái vỏ sợi thần kinh khi chúng ta cắt ngang. Còn đây là dấu hiệu viêm ẩm, thì bên trong nó có cái thành phần khác nhau, cho nên sẽ có cái phần tăng và giảm tín hiệu. So this is the target side. This is dark signal on T2 wavelet or still image, which is bright outside. This area of dark signal is high cellularity and is very enhanced in the post-contrast study.
Còn cái dấu hiệu khác ấy, những cái viết bảng này thì thấy hết là steer, thì đây là cái vùng nó giảm thì nhiều, tăng thì nhiều. Cái vùng giảm thì nhiều này chính là cái vùng đặc và nó tương ứng với cái vùng mà cấm ga đô ở trên cái một. Okay. And you can see the hyperechoic area in the center, and this is the mass and the nerve that go inside, corresponding to MRI on ultrasound. Đây là tương quan giữa siêu âm và cộng hưởng từ như thế thì khối này là giảm âm không đồng nhất, trung tâm thì là hơi tăng âm, viên liên quan là giảm âm và có cái dây thần kinh đi vào rất là rõ này. Okay, but this is the malignant tumor when you have heterogeneous and the size usually over 5 cm. Đây là các dấu hiệu gợi ý ác tính, ví dụ như là chúng ta thấy là những cái thước trên 5 cm và tín hiệu không đồng nhất và có cái những chuyên xoay tức là có cái thâm nhập. Okay. And another thing is you may see the nervation, which is atrophy of muscle comparing to normal muscle. Một dấu hiệu khác gợi ý ác tính nữa tức là cái cơ bên này, cơ mà bên có cái tổn thương là theo cơ và giảm cái dẫn truyền thần kinh, tức là hoặc là bất dẫn truyền thần kinh so với bên đối diện so với hai bên. Okay, and this is the malignant nerve sheath tumor in the person who has neurofibromatosis. There are several nerve sheath tumor and the big mass is here. Đây là một bệnh nhân ANF type 1 tức là u xơ thần kinh type 1 thì thấy là có một cái u và bao thần kinh rất là to ở đây. Okay, and this show post-contrast enhancement show heterogeneous of the mass. Các cái lớp tuột thấy là tầm tuột không đồng nhất, có cái vùng tuột và cái vùng ngoài tuột. Okay, and I just pass this one. Okay, all right. So the next one will be I will talk about vascular malformation, which you can show the characteristic. You don't have to remember all of this, and I will say that there's a group of vascular tumor and vascular malformation. Còn nên tiếp theo có cái khối u mô mềm, tạm gọi là khối u là các cái tổn thương liên quan đến mạch máu, thì theo phân loại của ISVA, tổ chức các phẫu thuật mạch máu thế giới, thì có hai cái nhóm, một bên là u, một bên là dị dạng. Thì nhóm u chúng ta hay điển hình vẫn là hemangiom, tức là tạm dịch là u mạch hoặc là angiosarcoma. Bên này là các cái nhóm dị dạng. Okay. The imaging pattern have the characteristic for vascular malformation. And is for vascular malformation, we will classify it as low fold, high fold, and complex. Complex is considered associated with multiple syndrome. Với vai trò của kỹ thuật cân nặng thì giúp cho chúng ta phân biệt được hai cái nhóm chính, tức là nhóm nhâm chảy cao và nhóm nhâm chảy thấp. Thì đối với nhóm nhâm chảy thấp thì đây là các cái tổn thương như là capillary, mạch máu mạch, tĩnh mạch và bạch mạch. Nhâm chảy cao cũng hay gọi là thâm động tĩnh mạch hay là dị dạng động tĩnh mạch, và các cái nhóm là combine, nhóm hỗn hợp. Thì thường các cái nhóm hỗn hợp này sẽ kết hợp với các cái bệnh di truyền như là hội chứng Tipper. Okay. The first one is capillary malformation, which is actually based on clinical finding, and mostly imaging is unnecessary because you can see the lesion like this. Tổn thương như này rất là phù hợp với các cái dị dạng máu mạch, thì thường chẩn đoán cái này bằng lâm sàng là đủ, đôi khi không cần đến ảnh. Most of the case will be venous malformation, which you have the bright signal of lesion around here. It's like a channel of fluid. So this is the fluid, that's the wall of lesion and has blood inside. Vì không phải các cái tổn thương trong liên quan mạch máu là dị dạng tĩnh mạch. Thì dị dạng tĩnh mạch bản chất nó là các cái hồ, các cái kênh mạch máu và có các cái biểu các cái lớp nội mô là thành là mỏng mỏng như này. Inside, and the blood inside can enhance in the post-contrast study. Như vậy trên hình có tiếp tục như này, ở T1 thì thấy là vì có máu nhưng mà nó hơi tăng tín hiệu lên T1 một chút. Sang T1 kiểu tiếp đô thì là sẽ ngấm vuốt, dạng vuốt đô tức là các cái ổ, các cái vùng máu nhỏ qua các chi buồng thì nó sẽ ngấm nhanh vào thành các cái hồ máu lớn, là cái nghĩa của cái dị dạng tĩnh mạch. Okay. Because it's the channel of blood, it can have thrombosis inside and it's infiltrable, which is well defined on CT scan on this one. Một dấu hiệu rất là gợi ý của cái dị dạng tĩnh mạch tức là sỏi tĩnh mạch, vì bản thân nó là các cái hồ hoặc là kênh máu nên rất là dễ tạo cái khối, nên là khối hóa thì thấy rất là rõ trên CT tăng tỷ trọng. Okay, and this is to show you the thrombosis inside. So this is the clotted blood in the channel. Đây là một cái khối hóa tĩnh mạch, đây là có cái khối, đây là cảm nhận của mình có cái khối.
Okay. And this another thing is lymphatic malformation. You can see the large cyst on either side corresponding to MRI, and this inside is the fluid. Một nhóm tổn thương tiếp theo tức là dị dạng về bạch mạch. Thì đây là bạch mạch dạng nang lớn, thì đây là cấu trúc dạng nang tấn công hoàn toàn vùng cổ, tương tự với là cái tăng tín hiệu nó cái động nhân trên T2. So, and this to show you the cyst, and this is a cystic incised in pathology. Đây là cấu trúc dạng nang, tăng tín hiệu thống nhất. Đây là cái của mình. Okay. And we can say is a macrocystic if it's large and microcystic if it's small. Về phân loại của X3 thì cả cái tổn thương bạch mạch thì là macrocystic tức là nang lớn đến 1 cm, nang nhỏ thì 1 cm. Okay. And the other thing is when you have high vascular flow, it can be AV fistula or AV malformation. If you can see the nidus, we can call it AV malformation. Và nhóm tiếp theo là nhóm với dòng chảy cao thì có hai đại diện điển hình là EVM tức là thông đồng tĩnh mạch và EVM là dị dạng đồng tĩnh mạch. Thì ở nhóm EVM có thể thấy được cái nidus, cái nhân và có cái tĩnh mạch nhiễm lưu. Okay, so this is okay. Okay, so the hyphovenous malformation can have the problem because you can have skin ulceration, trilobite, limb ischemia, and heart failure. Nhưng mà đối với dị dạng với dòng chảy cao thì thường nó sẽ gây như vấn đề trên mặt bằng lâm sàng hơn. Ví dụ như thì có thể có cái chi hai bên là không tương xứng, chi dài chi ngắn, rồi là vét, rồi cả cái tuyến phổi, bầm tím, thiếu máu và nặng nhất là suy tim. So the key findings we'll see, you can see the large vessel go into this mass. Key finding tức là những biểu hiện quan trọng, tức là anh thấy là một mạch máu rất là lớn đi thẳng vào trong cái khối này. Okay, another last thing is the lesion that contains fibrous tissue, and this is an example of fibrous tissue with its dark signal, and this is a superficial fibromatosis. Tổn thương tiếp theo tức là các cái u xơ ở nấm, thấy đây là u xơ nấm ở nằm một chân. Okay, and this is the deep soft tissue which had dark signal on T2 weighted images, so this is deep fibromatosis. Đây là tổn thương xơ bên T2 để giảm tín hiệu hoàn toàn. Okay, so this to show you that dark signal here corresponding to fibrous tissue with integrated with normal muscle. Đây là một tổn thương u xơ giảm tín hiệu, như tín hiệu rất là giảm trên cả cái tủy xương luôn, trên hai xóm mỡ. Thì đây là cái mặt dạng của mình, cả tổn thương xơ để xét kèm cả tổ chức của mô cơ. Okay. Okay. So this is a dark signal that represents fibrous tissue. Đây là giảm tín hiệu tương ứng với cái mô xơ. Okay, and because it's slow growing, it can cause bone deformity, and this has remodeling on the bone. Thì đây là cả tổn thương nó tiến triển rất là chậm, lành tính, cho nên là thông thường nó sẽ gây ra các cái biến đổi cấu trúc và biến đổi hình thái của cái xương. Đấy, dùng chữ remodeling không phải là các cái tổn thương ác tính nó phá hủy tiêu xương, mà chỉ là nó gặp đẩy biến đổi cái mặt hình thái thì nó không có phá hủy cái xương. But you can see also dark signal here and bone remodeling. Đây là cả cái tổn thương tương ứng, đây là xơ giảm tín hiệu và cái bone remodeling tức là tái cái cấu trúc của xương. Okay, but anyway, this cannot jump to benign lesion because you can also have fibrous high collagen tissue, and this one is the low signal intensity, but it's turned out to be malignant too. Nhưng mà không phải tất cả những trường hợp mà từ tín hiệu thấp trên T2 là lành tính, vì có những các cái tổn thương u mà nó giàu collagen, ví dụ như trong trường hợp này cái u xơ mà histiocytoma đây, nó mặc dù nó thấp tín hiệu trên T2 nhưng mà nó vẫn là ác tính. Okay, and the last thing is some tumor you cannot tell what the pathological finding is supposed to be, and you will consider that is malignant tumor until proven otherwise. If the size more than 3 cm, is deep-seated mass, heterogeneous, or has something like neurovascular involvement. Nhưng mà không phải lúc nào cái tổn thương chúng ta cũng có thể gợi ý được cái bản chất của cái tổn thương đấy. Thì một vài cái ý giúp cho chúng ta gợi ý đến hướng đến tổn thương ác tính, ví dụ như cái thước trên 3 cm nằm ở sâu, tín hiệu không đồng nhất, bên trong nó có hoại tử, có xuất huyết hoặc là có liên quan đến thần kinh và mạch máu. This is an example of malignant mass that heterogeneous, large, and has the area of necrosis. Nên ví dụ một cái tổn thương ác tính chúng ta không rõ bản chất là cái gì, nhưng mà như thấy
thì để ác tính cái kích thước lớn, độc tố rất là mạnh và có cái hoại tử. Okay, and whatever I want you to aware of some pitfall, like in this one, you can see the heterogeneous mass, which has dark signal here, and you can see something that's funny, it's like a band here. Ở đây là cuối cùng là ác tính, nó thấy là có cái là tín hiệu khối này tín hiệu không đồng nhất, ở đây chủ yếu là cái tín hiệu giảm viên T2, tương tự với các giảm viên T2 xóa mở. And this area has enhancement in the post-contrast study. Và chính cái vùng tín hiệu bất thường này đóng số rất là mạnh trên T1. This turned out to be a pseudoaneurysm. Và như tổn thương này thì lại là giả phình. So, and this is ultrasound that show you that has a flow inside the area of enhancement. Và làm siêu âm Doppler như vậy là có cái dòng chảy nổi ở bên trong. And this is CT scan that show you that this is pseudoaneurysm. Và chụp CTA thì rất là rõ, đây là một cái giả phình. So this area that has band like this is the pulse, the artifact on MRI that you're supposed to look at when you evaluated the soft tissue mass. Như vậy, lật lại cái hình ảnh của chúng thấy là tín hiệu là không đồng nhất và nó có cả cái ảnh nhiều như này đấy, thì là do cái dòng chảy và do mặt đập của cái khối này tạo ra. Okay, so this one is the last case that I want to show you. That's a pregnant woman with axillary mass, and the mass are here. The mass is here. Ví dụ tiếp theo là một thai phụ 25 tuổi và có cái khối ở nặng. And this is actually the finding of this is similar to the breast. So this is axillary breast in the pregnant woman. Và hình ảnh cái cấu động tư hoàn toàn tương tự với mô vú, như phù hợp với cái mô vú phụ nữ đang mang thai. So in summary, I would have shown you that our ultrasound is very useful for superficial mass. MRI can help in deep soft tissue because it can characterize the lesion based on the signal intensity. And aware of pitfall that I have shown you the pseudoaneurysm and axillary breast. Như vậy tổng kết chúng ta có 3 cái ý quan trọng. Thứ nhất là siêu âm rất là có giá trị, chúng ta phân loại các cái tổn thương nông. Còn vùng tư thì rất ưu thế với các tổn thương sâu, thì dựa vào các cái hình ảnh đặc hiệu về tín hiệu, về vị trí, rồi là tổ chức mở hay là hoại tử hay là các cái tẩm thuốc vân vân, thì phân loại các cái tổn thương và lưu ý các cái pitfall, các cái bệnh, ví dụ như là u bao hay thành tinh ở vùng cổ, giả phình hay là mô vú phụ. Okay, thank you for your attention. Thank you very much.